Chào mọi người, mình đang xử lý một con Saco 6 kW này, cấp nguồn lên thì báo lỗi 51 á. Chờ tí máy đang khởi động. Lỗi 51 rồi. Giờ mình sẽ mở ra vệ sinh và xử lý con này cho khách. Con này bị lỗi 51 mình đã tiến hành xử lý xong rồi nhé. Giờ mình sẽ bật nguồn lên cho mọi người xem. Đây là mấy cái nguồn mình sử dụng rồi. Nâng cấp vào 51V. Máy đã ra 230V rồi. Giờ mình sẽ ráp lại và tiến hành tích tải trước khi bàn giao cho khách.